Người chồng chỉ đưa vợ góa của đồng đội về nhà chăm sóc, nhưng người vợ lại dẫn con đòi ly hôn. Người chồng tưởng cô ấy chỉ đang làm căng. Không ngờ Giang Cảnh thẳng thừng vào thành phố tìm cha mẹ ruột. Mẹ ơi, hay chúng ta quay về đi. Dù bà nội hơi nghiêm khắc, nhưng con sẽ ngoan hơn một chút. Ăn ít đi. Như vậy bà nội sẽ không mắng nữa. Bố cũng sẽ không quan tâm đến đứa trẻ khác. Niệm Niệm, mẹ dẫn con đi. Là đã quyết định rồi. Sẽ không để con quay lại chịu khổ nữa. Ngoan nào, mẹ thật sự không sao. Sợ con không tin, Giang Cảnh lấy ra một của ốc chó. Thực hiện một màn bóp vỡ bằng tay. Con xem, mẹ lợi hại lắm đúng không? Giang Cảnh mỉm cười dịu dàng. Mới ngủ một giấc, giờ thấy khá hơn nhiều rồi. Nhưng khi đến thành phố, mọi thứ lại là một ẩn số. Dù nhờ ký ức kiếp trước, biết cha mẹ ruột quan tâm mình, nhưng cô không dám chắc liệu giờ họ có chào đón mình không. Giang Cảnh lo lắng trong lòng. Bỗng nhiên, một người đàn ông trung niên đưa tay về phía cô. Cô giật mình, nhanh chóng tránh đi. Người đàn ông cười nham nhở, không có ý định dừng lại. Cô từ từ đứng dậy, định dạy cho hắn một bài học. Đúng lúc này, một giọng nữ trong trẻo đột nhiên vang lên, phá tan cảnh này. Dừng tay lại ngay. Tôi ghét nhất là loại người vô lễ như anh. Thấy mẹ con người ta neo đơn là muốn làm vậy. Anh tưởng bao nhiêu con mắt đây đều mù hết sao? Con nhỏ này, bớt xen vào chuyện người khác đi. Hắn vừa nói vừa rút dao ra. Một tia sáng sắc lạnh từ lưỡi dao lóe lên. Cô gái lúc này mới thấy hắn mang theo dao. Vẻ mặt hoảng sợ cứng lại. Ngay lúc đó, Giang Cảnh bất ngờ ra tay, nhanh chóng giật lấy con dao. Thuận tay cho hắn một cú đấm mạnh vào mặt. Đồ vô lại. Hai người dám hợp sức đối phó ta. Tin ta xử cả hai không? Ở đây chẳng ai dám lên tiếng đâu. Hắn dám ra tay giữa chốn đông người. Giang Cảnh liếc nhìn đám người xung quanh. Ai nấy đều cúi đầu tránh né, sợ bị cuốn vào rắc rối. Cô gái được Giang Cảnh cứu trợn tròn mắt, nhìn với vẻ khó tin. Mọi người, sao không ai lên tiếng vậy? Biết sai chưa? Nếu giờ chịu xin lỗi. Nhìn hai cô em cũng xinh xắn. Tôi sẽ nhẹ tay một chút. Được rồi đến Á. Lời hung hăng của hắn chưa dứt. Đột nhiên cả người bị đánh văng ra ngoài toa tàu. Người qua đường sững sờ. Không hiểu sao hắn lại bay ra như vậy. Còn Giang Cảnh, người gây ra chuyện, cũng thoáng ngạc nhiên. Không ngờ mình một cú đấm lại đánh bay được một người đàn ông trưởng thành. Dù biết mình khỏe, nhưng không ngờ dùng sức lại mạnh đến vậy. Chị ơi, sức chị lớn thật đấy. Tổ tiên nhà chị làm nghề mổ lợn, nên sức khỏe hơn người thường một chút. Thảo nào, đúng là rất hợp lý. À, tôi tên là Kiểu Dài Di. Còn chị, tôi là Giang Cảnh. Vừa nãy chị đứng ra giúp tôi. Không cần cảm ơn đâu. Chỉ là việc nhỏ thôi mà. Tôi vốn không ưa loại người vô lễ này. Thật khó chịu, may mà mẹ con chị không sao. Đồng chí Giang Cảnh đã khống chế được kẻ gây rối. Lát nữa chúng ta cùng đưa hắn đến đồn cảnh sát nhé. Coi như góp phần giữ gìn trật tự. Loại bỏ mối họa này, để tránh sau này hắn gây chuyện. Hai người áp giải kẻ đã mặt mũi bầm dập, giao cho bảo vệ ga. Kẻ gây rối này là các cô khống chế. Dĩ nhiên, hắn cầm dao đe dọa. Mọi người trong toa đều chứng kiến. May mà khống chế kịp lúc, không để hắn làm hại ai. Chủ tịch từng nói, phải coi trọng sức mạnh phụ nữ, không được đánh giá qua vẻ ngoài. Vị đồng chí nữ này, Phi Hiên Sân, thật sự góp phần cho xã hội hài hòa. Kiểu Giai Di xua tay. Khiêm tốn nói mình không dám nhận. Giang Cảnh đứng bên không định đính chính, lặng lẽ rời khỏi đó. Cô vừa đến thành phố, chưa có danh phận hay địa vị, nếu không bị ép buộc, cũng không muốn nổi bật. Có Kiểu Giai Di gánh trách nhiệm, giúp cô nhẹ nhõm hơn nhiều. Giang Cảnh theo địa chỉ hỏi đường. Rất nhanh, đã tìm được một căn hộ gần trung tâm thành phố. Cô nắm tay Niệm Niệm. Tay run run toát mồ hôi lạnh vì hồi hộp.
Cuối cùng gõ cửa nhà ở tầng 3. Cánh cửa từ từ mở ra. Nhưng hiện ra trước mắt lại là... Ồ, đây không phải đồng chí Giang Cảnh sao? Đã bảo không cần cảm ơn rồi mà. Sao chị còn tìm đến tận đây? À đúng rồi, chị hỏi từ ga tàu phải không? Sao họ lại tùy tiện tiết lộ thông tin người khác vậy? May mà chị không phải người xấu. Nhìn thấy Kiều Giai Di, Giang Cảnh cũng ngẩn ra, nhưng ngay sau đó, cô tự hỏi liệu mình có tìm nhầm nhà không? Chưa kịp trả lời, phía sau Kiều Giai Di xuất hiện bóng dáng một người đàn ông cao lớn. Em lại làm việc tốt nữa rồi à? Anh đã bảo em bao lần, giúp người là tốt, nhưng phải biết tự bảo vệ mình. Nếu gặp kẻ xấu, gia đình không ở đây, ai sẽ giúp em? Em chẳng cần ai bảo vệ cả. Em tự bảo vệ mình được. Nhìn dáng vẻ ấy, Kiều Vũ Hiên thở dài như đã quen, rồi liếc mắt ra cửa. Nhưng lập tức khựng lại. Giang Cảnh cũng ngỡ ngàng nhìn người đàn ông trước mặt. Dáng người cao lớn, mũi thẳng tắp. Cô chắc chắn người đàn ông này là quân nhân. Kiều Vũ Hiên nhíu mày, nhìn người phụ nữ bất ngờ đến nhà. Đột nhiên cảm thấy một sự quen thuộc lạ lùng. Cô là ai? Từ đâu đến? Sao lại tìm được chỗ này? Hừ, dù chị ấy dẫn theo một cô bé, nhưng bản chất vẫn là một cô gái trẻ thôi. Anh đừng nghiêm khắc với chị ấy thế chứ. Đã tìm được đến tận cửa, chắc không phải người đơn giản. Cũng vì em cả tin, không đề phòng người khác. Anh phải kiểm tra kỹ cho em mới được. Tôi là Giang Cảnh, đến từ làng Giang Đông, huyện Thủy Hà. Tôi đến tìm người thân. Tìm người thân nào? Khu này, chẳng nghe nói nhà ai mất con gái cả. Cô ấy tưởng Giang Cảnh đến tìm người thân cho Niệm Niệm. Kiều Vũ Hiên của thực biết cha mẹ từng nhầm con. Vài năm trước, con đặc biệt đến làng Giang Đông mà Giang Cảnh nhắc. Tìm người, nhưng về tay không, tiếc nuối nói. Em gái ruột đã lập gia đình mới, có cuộc sống riêng, không muốn quay về. Đã lỡ duyên phận. Cha mẹ cũng không muốn làm phiền con gái ruột, nên để mọi chuyện tự nhiên, không nói sự thật này cho Kiều Giai Di. Thấy hai anh em không lên tiếng, Giang Cảnh lấy giấy giới thiệu từ làng. Đây là thứ cha mẹ ruột tôi để lại năm xưa. Theo địa chỉ, họ ở gần đây. Nhờ anh chị xem giúp tôi. Kiều Vũ Hiên nhận lấy. Liếc mắt liền nhận ra chữ viết của mẹ. Cảm giác thân thuộc của người thân không thể nhầm. Huống chi Giang Cảnh giống mẹ đến 7 phần. Anh chị có biết họ không? Nếu không biết, tôi sẽ đi hỏi nhà khác. Đây chính là nhà cô. Cô còn định đi đâu? Nghe câu trả lời chắc chắn này, gánh nặng trong lòng Giang Cảnh chút bỏ. Sao bao lâu rồi mới quyết định về nhà? Trước đây không phải không muốn nhận người thân sao? Đến cả đám cưới cũng không mời gia đình thật sự. Giang Cảnh thoáng buồn. Cô cúi đầu, không phản bác. Kiều Vũ Hiên nhìn cô, cảm thấy hơi bực bội. Nhà họ Kiều đâu phải hang hùm miệng sói. Sao phải lo lắng sợ hãi đến vậy? Anh, chuyện này là sao? Kiều Vũ Hiên lúc này mới nhớ, em gái nuôi đứng bên cạnh muốn nói lại thôi. Không biết giải thích thế nào. Đúng lúc ấy, từ cầu thang vang lên giọng nói. Là con sao? Mẹ không nhìn nhầm chứ? Người phụ nữ thường ngày đoan trang, dịu dàng. Lúc này thấy Giang Cảnh, để lộ vẻ xúc động hiếm thấy. Con thật sự là con. Mẹ mơ thấy con bao lần. Giờ cuối cùng cũng thành thật. Con gái đã về. Về là tốt rồi. Chúng ta là một nhà. Cảnh Nhi, con đừng ngại nhé. Hôm nay mẹ định tổ chức mừng Giai Di về nhà. Thật trùng hợp, mẹ vui mừng đón cả con về. Đúng là niềm vui nhân đôi.